Nếu sai một nhịp là chết, không có cơ hội thứ hai. Thì hổ mang chúa đang sống trong một bản án mà nó phải tự đặt cược mỗi ngày. Nó không săn mồi để tồn tại, nó đang chơi một canh bạc với những sát thủ chết chóc nhất rừng già. Tại sao một kẻ đứng đầu lại chọn con đường cực đoan này? Câu trả lời nằm ở cái giá của sự tối thượng. Trong tự nhiên, mọi thứ hiếm khi bắt đầu bằng tiếng động. Phập, nhưng con mồi chưa gục ngay. Nanh độc đã găm sâu, nhưng nọc độc cần thời gian để đông cứng hệ thần kinh của đối thủ. Đây chính là khoảnh khắc nguy hiểm nhất. Một cú cắn đúng vị trí có thể kết thúc mọi thứ ngay lập tức. Đó là kết quả lý tưởng. Nhưng nếu nanh độc chỉ lệch đi 1 mm, hoặc nếu lớp vảy của đối phương quá dày, chuỗi nhân quả sẽ đảo chiều. Con mồi sẽ vùng dậy, và kẻ đi săn sẽ trở thành mục tiêu trong chính cuộc chơi của mình. Đây vốn dĩ không phải săn mồi, đây là một canh bạc sinh tử mà tiền đặt cược là mạng sống. Tại sao một kẻ mạnh như hổ mang chúa lại chọn con đường khó khăn này? Tại sao nó không chọn những con chuột hay loài lưỡng cư vô hại? Câu trả lời nằm ở năng lượng. Một con rắn lớn tương đương với 1 tháng không cần đi săn. Lợi ích này rất lớn, nhưng cái giá phải trả cũng cực kỳ đắt. Thiên nhiên không cho phép ai nhận lấy thứ gì mà không mạo hiểm. Nhưng điều đáng nói là lựa chọn đó không hề ổn định. Mỗi lần đi săn, nó buộc phải đánh giá lại toàn bộ rủi ro. Chỉ một tính toán sai về kích thước hoặc sức mạnh của đối thủ, bữa ăn thịnh soạn sẽ biến thành bản án tử hình. Trong hệ thống phân cấp của tự nhiên, hổ mang chúa không đứng chung hàng với những loài rắn thông thường. Nó là một thực thể khác biệt. Cái tên Orphiphagus mang một ý nghĩa rùng mình, kẻ chuyên ăn thịt rắn. Nó chọn con mồi, chính các loài rắn độc khác làm mục tiêu chính. Điều này biến mỗi cuộc săn thành một tình huống không có sai số. Nó không phải một loài săn mồi bình thường, mà là một kẻ săn những kẻ săn mồi. Khi mục tiêu của bạn cũng sở hữu vũ khí chết người, bạn không được phép mắc bất kỳ một sai lầm nào. Hãy quan sát nhịp di chuyển của nó. Nó tiến lên một bước khẽ, rồi dừng lại. Nó hơi nghiêng đầu, đổi góc tiếp cận, rồi lại dừng. Nó không vội, vì nó biết rằng kẻ nào mất bình tĩnh trước, kẻ đó sẽ lộ ra sơ hở đầu tiên. Và có những lúc, nó tiến gần hơn mức an toàn cho phép. Đó là lúc sự căng thẳng đạt đến đỉnh điểm. Sai một nhịp di chuyển, mất 1 giây quan sát là trả giá bằng mạng sống. Nọc độc lúc này không chỉ là công cụ tấn công, nó là điểm không thể quay lại. Một khi nanh đã cắm, chuỗi nhân quả bắt đầu vận hành và không có đường lui. Kích thước cơ thể của nó không chỉ đại diện cho sức mạnh, mà còn là một sự ràng buộc chiến lược. Nó quyết định con mồi nào có thể nuốt trôi, và quan trọng hơn, con mồi nào đáng để nó phơi mình trước rủi ro. Nếu con mồi quá nhỏ, năng lượng thu về không bỏ cho sự mạo hiểm. Nếu con mồi quá lớn, rủi ro bị cắn ngược sẽ tăng lên theo cấp số nhân. Không phải mọi thứ di chuyển trong khu rừng này đều nằm trong thực đơn của nó. Hổ mang chúa không phải kẻ bất tử, nó chỉ là một kẻ đánh bạc có kỹ năng. Để hiểu được rủi ro, ta phải nhìn vào thứ đang chảy trong huyết quản của nó. Nhiều người lầm tưởng nó miễn nhiễm hoàn toàn với nọc độc, sự thật là không. Sự kháng độc của hổ mang chúa chỉ hiệu quả với chính loài của nó và một phần nhỏ các loài rắn hổ. Nó hoàn toàn bất lực trước nọc độc máu của loài rắn lục. Nếu bị cắn ngược, nọc độc máu sẽ khiến mô thịt thối rữa từ bên trong, gây xuất huyết nội và tàn phá hệ thống tuần hoàn. Ngay cả với những con mồi có nọc thần kinh,
Như rắn cạp nong, nếu bị cắn, liều lượng độc bơm vào vượt ngưỡng thì hổ mang chúa vẫn sẽ phải nhận bản án treo. Chất độc không làm nó chết ngay, nhưng nó phá hủy sự kết nối giữa não và cơ, khiến rắn hổ chúa bị liệt cơ hàm, không thể nuốt mồi và nằm bất động chờ chết đói trong rừng sâu. Đó là cái giá của một cú cắn sai. Chính vì hiểu rõ sự miễn nhiễm nửa vời này, hổ mang chúa buộc phải xây dựng một chiến thuật tiếp cận cực kỳ tàn khốc. Nó không bao giờ tấn công mù quáng. Khi tiếp cận con mồi, nó sử dụng chiều cao cơ thể để quan sát từ trên xuống, ép đối phương vào thế hạ phong. Nó đo lường nhịp thở của con mồi để tìm ra khoảnh khắc sơ hở. Khi tấn công con mồi, nó nhắm thẳng vào đầu hoặc gáy, những điểm yếu nhất nơi bộ giáp của đối phương không thể bảo vệ. Nhưng đây là điểm nghẽn của chiến thuật. Để bơm đủ lượng nọc độc kết liễu con mồi, nó buộc phải giữ chặt cú cắn đủ lâu. Đây là khoảng thời gian vàng cho một sự lật kèo. Trong khi hổ mang chúa đang tập trung bơm độc, con mồi sẽ dùng chút sức tàn cuối cùng để cắn trả vào mắt hoặc cuống họng của nó. Nếu đối thủ là một con chăn, chiến thuật này còn nguy hiểm hơn. Chăn không cần nọc độc, vũ khí của nó là khối cơ bắp khổng lồ và một sự kiên nhẫn đến lạnh người. Khi nọc độc của rắn hổ chúa vẫn cần thời gian để phát huy tác dụng, thì chỉ cần mắc kẹt trong vòng siết ấy thêm vài giây thôi, toàn bộ lợi thế sẽ đổi chiều ngay lập tức. Một khi bị những khối cơ đồ sộ kia quấn chặt, mỗi lần rắn hổ chúa thở ra, vòng siết lại khép thêm một chút. Hơi thở ngắn lại, lồng ngực bị ép chặt hơn. Và lúc này, tốc độ hay nọc độc đều không còn nhiều ý nghĩa. Đây chỉ còn là một cuộc chiến tuyệt vọng để giành lại từng nhịp thở. Nhìn từ bên ngoài, mọi thứ có vẻ đang nằm đúng chỗ của nó. Khoảng cách được giữ, nhịp di chuyển chính xác, mọi thứ trông như thể đang nằm trong tầm tay. Nhưng cái gọi là kiểm soát đó thực ra rất mong manh, nó chỉ tồn tại cho đến khi có một biến số xuất hiện. Một cú vồ hụt, một phản xạ nhanh hơn dự tính của con mồi, hay chỉ là vài cm sai lệch. Và ngay lúc đó, toàn bộ tính toán sụp đổ. Hệ thống từng trông rất ổn định, bỗng trở nên vô nghĩa chỉ trong một khoảnh khắc. Khi mọi thứ kết thúc, khu rừng lại im lặng, như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Kẻ chiến thắng rời đi với những vết sẹo, và rủi ro thì vẫn nằm lại đó. Ngay cả một loài săn mồi đỉnh cao cũng không bao giờ thực sự làm chủ được tình huống. Vậy, thứ chúng ta gọi là chiến lược, thực chất là để né tránh rủi ro, hay chỉ là cách trì hoãn thời điểm phải trả giá?